năm mới sóng hùng thiêng, ngàn năm lưu danh sử sách. Mẹ Âu Cơ, bố Lạc Long Quân, cùng trăm con xây cờ đồ. Thời gian qua, kiên dũng đời ông cha dựng xây giữ yên bờ cõi. Để tương lai con cháu cùng hoàn ca đất nước thanh bình rực rỡ gấm hoa. Sơn áo bạc vai rừng thiêng sắc son thề ước. Thành Thăng Long mãi còn bay xa, thời gian qua thăm oai hồ. Nhà Nam ta đất với trời bao la, tuyệt nhiên tin thư còn đó. Dặn bao phen khi phía chuồn tâm can, đất nước hoan cường một dải gấm hoa. Hãy subscribe.